cái bộ môn này mình biết từ hồi xưa rồi, nó rất là cực khổ và cái thời gian luyện nó có hai thứ, đó là kiên nhẫn và đam mê thì mới theo được cái môn này, rất là khó. Với lại mình cũng hiểu rằng là về giá trị kinh tế về tiền nó cũng không nhiều, nhưng mà vì cái đam mê nên các bạn theo đuổi. Bự rồi.